Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Hôm nay Diễm chia sẻ một món ăn có thể gọi là món ngon tuổi thơ luôn. Đó chính là món bắp hầm hay là bắp nhão. Đồng thời Diễm chia sẻ thêm một công thức nấu theo kiểu bắp già, tức là hạt bắp còn nguyên hột. Mình ăn kèm với lại đậu xanh nè, mỡ hành nè, hành phi, dừa sợi, rất là ngon luôn. Cách làm như thế nào? Thì bây giờ mình cùng vào bếp làm hai món bắp này với Diễm nha. Để làm hai món bắp này thì mình dùng chung một loại bắp luôn. Thì cái gói này là Diễm dùng ha, nó ghi là bắp già nhưng mà thực ra Diễm thấy cái bắp này giống như là bắp bể, cái bắp để nấu bắp nhão hơn. Công thức này thì mình cần 300g, mình dùng hết một gói bắp luôn ha. Như mình thấy ở đây thì cái hạt bắp nó hơi nát một chút và đã lấy cái vỏ ra rồi. Và bắp này nó cứng vì vậy mình phải mang mình đi ngâm ha. Trước khi ngâm thì mình mang mình vo rửa lại cho nó sạch. Diễm vo 2 tới 3 lần nước cho tới khi mình thấy cái nước nó trong là được. Sau khi vo sạch xong rồi thì mình cho nước vào mình ngâm cái bắp này. Mình cho nước ở nhiệt độ phòng thôi, không nóng cũng không lạnh. Đối với lại bắp già thì nếu mà ngon thì ngâm bằng cái nước vôi. Nhưng mà mình nấu ở nhà mình ăn mà, mình ngâm nước thường cũng được. Và mình ngâm từ 8 cho tới 12 tiếng cho cái bắp nó nở và nó mềm. Đó, mình thấy đây, nó nở nó sẽ trong hơn. Và nếu mà mình bóp nhẹ có thể nó bể ra nữa. Bây giờ mình mang bắp này, mình đổ ra cho ráo nước nha. 300g bắp khô sau khi mà Diễm ngâm xong Diễm cân lại được là 430g. Đầu tiên mình nấu cái công thức kiểu như bắp già trước. Thì Diễm chia sẻ cái cách nấu bằng nồi Instant Pot, tức là nồi áp suất điện. Mình cho bắp vào trong nồi nè, rồi mình đông vào đây 650ml nước. Nấu theo kiểu bắp già thì cái hạt bắp nó còn nguyên và nó hơi nhão chút thôi, nó kết dính đó, chứ nó không có nhão như bắp hầm hay bắp nhão được ha. Mình cho thêm 1/2 muỗng cà phê muối và 1 muỗng cà phê đường. Tại vì bắp này họ đã ngâm, họ lột vỏ đó, vì vậy mình cho tí đường và muối giúp cho cái vị bắp nó ngon hơn. Rồi đậy nắp nồi lại nè và mình khóa van. Để nấu thì mình dùng cái chức năng là multigram nha. Mình để ở đây là high pressure normal nè. Và thời gian nấu là 20 phút thôi. Bắp già này thì mình nấu cho nó vừa chín và mình ăn cái hạt bắp nó còn dẻo, nó chắc chút thì nó sẽ ngon. Nó không có nấu nhuyễn hoặc là mềm như là bắp hầm hay là bắp nhão. Đó, Diễm nấu ở đây 20 phút. Trong thời gian này thì Diễm chia sẻ cái cách nấu bằng nồi cơm điện nha. Mình cũng có 300g bắp và mình ngâm khoảng từ 8 cho tới 12 tiếng cho nó nở ra như vậy. Nè, để Diễm bóp thử cho mình xem. Mình dùng ngón tay mình ấn cái mình thấy cái hạt bắp nó tách đôi. Đó, mình ngâm như vậy là đạt. Nồi cơm điện thì hình như nhà nào cũng có, vì vậy Diễm chia sẻ thêm cách này nếu mà mình không có cái nồi áp suất điện Instant Pot đó. Mình cho bắp vào nồi nè, rồi mình cũng đông vào 650ml nước. Mình cũng nêm vào 1/2 muỗng cà phê muối là 3g. 1 muỗng cà phê đường là 5g. Rồi bây giờ mình mang mình đi nấu ha. Nồi cơm điện thì Diễm cứ dùng cái chức năng mình nấu cơm bình thường và mình nấu thôi. Và nấu bằng nồi cơm điện thì mình lưu ý là sau khi mà nồi cơm điện nó báo cơm chín thì mình mở ra mình kiểm tra. Như ở đây Diễm thấy cái lượng nước nó còn nhiều. Nước nó chưa rút vào hết trong cái hạt bắp. Vì vậy Diễm trộn lên ha, mình trộn cho nước nó thấm đều. Rồi bây giờ mình tiếp tục mình nấu thêm. Mình đậy lại và mình dùng cái chức năng nấu cơm và mình nấu thôi. Và Diễm thấy tùy cái nồi cơm điện, cái nồi cơm của Diễm khi mà Diễm bật nấu lần thứ hai này thì Diễm đợi 1 tiếng đồng hồ, nó cũng chưa báo là cơm nấu xong, vì vậy Diễm tắt luôn. Đó, Diễm cancel ha, là mình tắt cái chức năng đang nấu nè. Rồi mình mở ra mình kiểm tra. Lúc này thì mình thấy nước nó đã rút hết vào trong cái hạt bắp. Đó, nó ngon như vậy. Như vậy là mình đã nấu xong rồi. Mình ăn thử mình thấy chín dẻo ngon ha. Còn nếu mà mình thấy nó chưa có chín mà nó đã khô rồi thì mình cho thêm chút nước rồi mình đậy nắp lại mình nấu thêm thôi. Nồi cơm điện thì nấu dễ dàng như vậy. Và chín rồi thì mình nên đợi 30 phút thì mình ăn nó sẽ ngon hơn. Quay trở lại với cái nồi Instant Pot thì sau khi nấu xong 20 phút thì cái nồi tự động nó tắt. Và mình để yên ở đây cho nồi xả van tự nhiên. Khi mình thấy cái van nó đã hạ xuống rồi thì mình mới mở nắp ra. Đó, như mình thấy ở đây.
Diễm thấy á, nấu bằng nồi Instant Pot á, cái bắp nó sẽ dẻo hơn, nó ra nhựa nhiều hơn là mình nấu bằng nồi cơm điện. Vậy á, nếu mà nhà mình có cái nồi Instant Pot á, thì mình nên dùng cái nồi Instant Pot mình nấu á, Diễm thấy nó ngon hơn, cái bắp nó sẽ dẻo. Đó, mình nhìn ở đây, cái hạt bắp nó còn nguyên nhưng mà nó ra nhựa đó. Và thường Diễm thấy mình nấu xong á, mình nên đợi khoảng 1-2 tiếng mình ăn nó mới ngon. Mình ăn kiểu bắp chà thì cần đậu xanh. Diễm chia sẻ cái cách nấu đậu xanh nhanh gọn nha. Mình có 100g đậu xanh mình vo rửa cho sạch. Sau đó mình cho vào 300ml nước nè. Để cho đậu nó đậm đà đó thì Diễm có thêm 1/3 muỗng cà phê muối là 2g. Rồi mình bắt lên bếp và mình để cái lửa lớn. Mình nấu cho nồi đậu xanh này nó sôi lên ha. Khi mà nước nó sôi lên như vậy thì bây giờ mình hạ xuống lửa trung bình. Diễm hạ xuống số 6 nè, đang nấu ở số 9. Và mình hớt bọt cho sạch nha. Rồi mình giữ nồi đậu xanh trên bếp ở lửa trung bình này, không đậy nắp. Mình nấu cho tới khi mình thấy nước nó rút gần như là xăm xắp cái mặt đậu luôn. Tại vì mình cần cái đậu xanh này nó khô ráo đó. Vì vậy mình nên đợi cho nước nó rút như vậy. Đừng có để nhiều nước quá thì đậu nó sẽ bị nhão đó. Như vậy là được ha. Thì thời gian khoảng 8-10 phút. Sau đó mình đậy nắp lại và mình hạ xuống lửa nhỏ. Diễm để số 3 và mình nấu ở cái lửa nhỏ này trong khoảng thời gian là 15 phút thì đậu xanh chín ngon. Lưu ý là đậu xanh mình không có cần ngâm nha. Đậu xanh sau khi chín xong thì mình giữ yên như vậy, mình không mở cái nắp nồi ra để cho đậu xanh nguội ha. Khi mà đậu xanh nguội rồi thì sẽ khô ráo và mình để cho nó nguội tự nhiên như vậy thì cái lớp đậu xanh nó dễ tróc ra khỏi cái nồi, nó không có làm dơ cái đế nồi. Rồi mình dùng muỗng đó, mình tán cái đậu xanh ra thôi. Đậu xanh ăn cùng với cái bắp chà này thì nó cần còn nguyên hạt chút, thì lúc mà mình ăn nó cảm nhận được cái độ bùi nó ngon hơn. Đó, như vậy là được. Bây giờ Diễm chia sẻ cái cách nấu bắp nhão hay là bắp hầm nha. Mình cũng có 300g bắp khô và mình ngâm khoảng thời gian từ 8-12 tiếng cho bắp nó mềm, nó nở ra như vậy. Và bắp nhão này thì mình cũng có thể nấu theo hai cách, bằng nồi áp suất điện và bằng nồi cơm điện. Diễm thì Diễm thích nấu bằng cái nồi áp suất điện tại Diễm thấy nó dẻo, nó ngon hơn. Mình cho bắp đã ngâm vào trong nồi áp suất điện. Để cho bắp nó được dẻo và nó ngon hơn thì Diễm có thêm 50g nếp. Nếp mình dùng nếp hạt tròn hay là nếp hạt dài đều được. Nếp này mình không cần ngâm ha. Mình lấy nếp ra và mình vo nếp cho sạch thôi. Sau khi vo xong thì mình đợi cho ráo nước, rồi mình cho chung với lại bắp đã ngâm mình mang mình đi nấu luôn. Với công thức bắp nhão thì lượng nước mình cần là 750ml. Mình có thể xem lại trong phần miêu tả video, Diễm có ghi lại đầy đủ nha. Và mình có thêm ở đây là 120g nước cốt dừa. Mình nên dùng coconut cream ha. Mình nấu như vậy nó mới béo, nó ngon. Diễm dùng hiệu này. Diễm có thêm ở đây là 5g muối và 10g đường. Như vậy khi ăn mình sẽ thấy cái bắp này nó có cái vị nó ngon hơn là mình không có nêm gì. Khuấy đều cho đường muối tan, đồng thời nước cốt dừa nó cũng hòa đều với lại cái nước rồi mình bắt lên và mình nấu. Đậy nắp lại và mình cũng khóa van luôn. Nấu cái bắp nhão này thì mình cần nấu thời gian lâu hơn. Diễm dùng cái chức năng là multigram ha, high pressure và normal nè, và thời gian nấu là 30 phút. Còn nếu mà mình nấu bằng nồi cơm điện thì mình cũng nấu như hồi nãy Diễm nấu cái bắp mà kiểu bắp chà đó. Tức là mình cứ nấu, mình mở ra mình kiểm tra, nếu mà mình thấy chưa có được thì mình cứ đậy lại và mình tiếp tục mình nấu thôi. Sau khi mà nồi đã nấu xong và hạ van tự nhiên rồi thì mình mới mở ra nha. Và lúc mà mình mở ra thì mình thấy giống như có một cái lớp nước ở trên vậy, nhưng mà không có sao hết. Mình trộn lên cho thật là đều. Bắp nhão hay là bắp hầm thì mình nấu nó phải mềm, nó nhão như vậy. Do có nước cốt dừa đó, vì vậy Diễm múc ra một cái tô và mình đợi ở đây khoảng 30 phút là mình ăn ngon, hoặc là mình để qua đêm cũng được luôn. Có nước cốt dừa thì mình không có nên để trong cái nồi Instant Pot đậy kín quá thì nước cốt dừa nó hầm nó dễ bị hư, dễ bị thiêu hơn. Trong thời gian này thì Diễm chia sẻ cách làm muối đậu đường để mình ăn chung. Diễm có ở đây là 4 muỗng canh đậu phộng mình đã rang vàng rồi nha. Rồi mình giã cái đậu phộng này ra cho nó vừa nát thôi, cũng đừng có nhuyễn quá. Như vậy là được. Rồi mình nêm vào đây 1/5 muỗng cà phê muối là 1g.
và 3 muỗng canh đường cát. Cái công thức này á, thì Diễm người miền Nam mà Diễm thấy ăn rất là vừa, tức là cái vị nó nghiêng về vị ngọt nhưng mà vẫn có cái vị mặn, mình ăn chung á, đậm đà ngon lắm, nhất là cắn trúng miếng đậu phộng nó giòn giòn nữa. Còn nếu mà mình không có đậu phộng thì mình cũng có thể thay bằng mè rang nha. Ăn kiểu bắp già thì mình có thêm mỡ hành nữa. Diễm có 3 cái nhánh hành lá ở đây và mình chỉ lấy phần xanh thôi, rồi mình cắt nhỏ nha. Sau khi cắt xong á, mình cho vào trong nồi, mình nêm thêm vào đây khoảng 1/8 muỗng cà phê muối cho cái mỡ hành này nó có cái vị. Dầu á, thì từ 2 cho tới 3 muỗng canh, mình cho vào mình trộn lên, mình thấy hành này nó thấm đều dầu là được, cũng không cần phải cho dầu thiệt nhiều ha. Rồi mình bắt lên bếp nè, mình để cái lửa lớn, mình đảo đều và mình đợi cho cái dầu hành này nó sôi lên là mình nhắc khỏi bếp liền. Như vậy là mình đã làm xong cái mỡ hành rồi. Ăn kèm với lại cái bắp nhão hay là cái bắp chà này á, thì đều cần phải có dừa sợi mới ngon nha. Tùy mình thích ăn nhiều hay ít, thì Diễm có ở đây khoảng 50g nè. Bắp hầm hay là bắp nhão á, ăn đơn giản hơn. Đó, mình múc ra cái chén nè. Tiếp theo á, thì mình cho dừa sợi lên trên. Sau đó mình cho cái muối đường đậu lên và mình thưởng thức thôi. Cái bắp nhão hay là bắp hầm này ăn rất là đơn giản mà thực ra Diễm thấy ngon lắm. Ăn á, là mình nhớ hồi xưa, nhưng mà hồi xưa nấu thì không có cho nước cốt dừa đâu, ăn nó không có béo như bây giờ. Nhưng mà Diễm thấy nên có thêm chút nước cốt dừa làm tăng thêm cái hương vị ngon lắm luôn. Còn kiểu ăn giống như bắp già thì mình thấy ở đây cái hạt bắp nó không có nhão và nó nát như là cái bắp nhão hay bắp hầm ha. Nó vẫn còn nguyên cái hạt bắp nhưng mà nó sẽ có một chút nhựa như vậy, khi ăn nó dẻo nó ngon. Rồi mình cho mỡ hành lên trên. Tiếp theo thì mình cho đậu xanh. Sau đó mình cho dừa sợi nè. Và cuối cùng á, mình cho một chút hành phi lên trên, phải có hành phi mới thơm nha. Với kiểu nấu như bắp chà này thì mình ăn mình sẽ thấy có nhiều cái hương vị hơn, đặc biệt hơn. Trong khi kiểu bắp hầm hay bắp nhão thì nó đơn giản, nhưng mà Diễm thấy hai kiểu đều ngon. Nếu mà mình không có nhiều thời gian thì mình cứ nấu như cái kiểu bắp nhão, Diễm thấy ăn sáng ăn trưa đều tiện. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em nấu được bắp thiệt là ngon. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.